Thanh Thảo và Thanh Trần xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Hy vọng rằng là mỗi tuần một chút chúng ta sẽ góp nhặt để làm sao có thể các mẹ bỉm sữa trải lòng như những câu chuyện mà chúng tôi đã từng chia sẻ. Nhiều khi em cảm tưởng như em chị là hai người phụ nữ nhiều chuyện nhất Việt Nam, nhiều chuyện nhất Việt Nam. Khi mà được nghe rất là nhiều câu chuyện luôn. Gia đình nào mình cũng biết. Nhưng mà chị thích không? Thích. Em cũng thích. Cho nên ngày hôm nay mình tiếp tục làm chuyện mình thích đi chị. Và có bạn cũng đã nói là chuyện gì mà chị Thanh biết là cả thế giới biết đó. Em cũng hiểu lý do tại sao rồi ha. Và người bạn mà chúng ta gặp gỡ ngày hôm nay đó là bạn Ngọc Yến, đang là nhân viên văn phòng. Chúng ta hãy cùng xem vấn đề mà bạn mang đến cho Chat với mẹ bỉm sữa hôm nay là gì nhé. Xin mời Ngọc Yến ạ. Rồi, mời bạn. Em chào chị Thanh Thảo, chào Thanh Trần, em tên là Nguyễn Ngọc Yến. Năm nay em 26 tuổi, đang là nhân viên văn phòng. Em có hai bé, một bé trai 2 tuổi và một bé gái 1 tuổi. Wow, năm 1 luôn đó nha, học hỏi gì? Thì chị có thể cho em biết là chị đã kết hôn được bao lâu rồi không ạ? Yến kết hôn được gần 4 năm. Coi như là thời gian mà son rỗi của Trăng Mật là 3 năm hay là 2 năm? Chỉ có 3 tháng thôi. Tại vì 3 tháng là em đã có em bé. Bé thứ nhất được 7 tháng thì em lại tiếp tục có bé thứ hai. Wow. Ủa chị có cảm thấy như là mọi thứ diễn ra quá nhanh không chị? Giống như nó bị tua qua nhanh quá đúng không? Thường là người ta thả là sẽ có liền. Thì em tới 3 tháng rồi mới có, thì hơi chậm. Tại vì tháng nào em cũng sẽ đi mua que để thử. Khi mà phát hiện bé thứ nhất thì em đã phải thử tới 12 cái que. 12 que nha chị. Cao dữ. Ủa em nghe nói là mỗi tháng chị mua 1 que mà đúng không? Là 3 tháng là có em bé là ủa là ba que hả chứ sao chị quất là 12 que? Cái lúc đó nó lên mờ mờ cho tới lúc mà cái que cuối cùng thì nó đậm nhưng mà vẫn không chắc á, cho nên là đi siêu âm thì vẫn không có, nôn quá cho nên là bác sĩ cho thử máu, thật sự là có. Coi như là giống như chị thì 4 que, phải thử từ sáng tới chiều 4 lần đó. Ngọc em chắc ra nhà thuốc chị bán que thử thai bán lẻ giá sỉ nha chị. Em mua nhiều nha, mua nhiều 12 que bán giá sỉ chục nha. Mua chục không đó. Còn đối với chị thì ra là mình không biết là mình có bé, thì mình có thấy là hơi mệt, cái bắt đầu là uống thuốc cảm, rồi uống thuốc viêm họng, thì cái thai nó phản ứng ngược lại với cái thuốc, bị nổi bị đai khắp người từ trên xuống dưới hết. Thì bác sĩ thử máu, nói là bị dị ứng phấn hoa, thế là chích thuốc dị ứng luôn. Về nhà sau khi trễ 1 tuần rồi mới biết, hai vợ chồng rất là lo sợ. Xong rồi được các bác sĩ khuyên mình đó là cứ nghĩ là con khỏe, con không có vấn đề gì hết, là ok con mình sẽ khỏe. Trong suốt một cái quá trình thai kỳ chắc là mình là một bà mẹ hạnh phúc đúng không? Dạ thật, từ lúc mà em mới phát hiện ra có em bé thì em cũng nghĩ là như vậy. Nhưng mà thật sự thì em bị nghén mà, cho nên là em không thấy vậy chút nào hết á. Thì nghén thì nó chỉ là một phần nhỏ thôi, nhưng mà chị biết rồi đó, em bé trong bụng thì mỗi tháng có một cái lo lắng riêng. Cái lo lắng nhất á là khi mà được 25 tuần mà siêu âm gọi là 3D đó, không biết bằng cách nào đó mà cái anh nó để cọng dây rúng bắt ngang cái miệng của ảnh. Khi mà lên hình thì rất là kỳ cục, nhìn nó không có bình thường chút xíu nào. Bác sĩ siêu âm rất là lâu và cũng nói là còn một lần siêu âm gì nữa đó, thôi chờ. Thì là em đã bị khủng hoảng khi nhìn cái tấm hình đó, tại vì nó rất là kỳ. Tại vì lúc đó là gọi là tầm soát dị tật bẩm sinh, mà trong cái tờ giấy bác sĩ ghi là kết quả là chỉ đúng 70% thôi, là dù là ghi là bình thường thiệt nhưng mà mình vẫn còn phải lo lắng 30% đó. Còn đằng này á, đối với em á là em nhìn rõ ràng cái hình con mà cắn cái sợi dây rúng ngang qua vậy luôn, mình thấy con mình cái hình thù nó kỳ quá. Dạ đúng rồi, mà bác sĩ siêu âm rất là lâu cho nên em đã lo lắng, mà khi nhận được tấm hình là em không biết phải làm sao luôn. Rồi lúc đó nói với chồng sao? Mình đi chụp hình lại thì em đã đi ra một cái bệnh viện tư để lấy một hình chân dung khác cho ảnh. Lúc này là không bị dây rúng bắt ngang nữa. Là quậy nó trong bụng mà nó quậy lấy dây rúng đi chứ. Vui quá. Làm rau sạc lô đó mà làm mẹ nó hết hồn. Người ta quấn cổ, đây quấn quanh miệng nha, phải chơi khác người ta. Đó. Sinh bé đầu tiên em có gặp khó khăn gì không? Những cái tuần cuối cùng thì nôn dữ lắm, nôn được sinh, hơi đau bụng là chạy thẳng lên bệnh viện liền. Thì lên bệnh viện thì bác sĩ nói là bây giờ nở một phân, giữ lại thì cũng không phải cần thiết mà cho về, thì thấy cái nôn quá nên thôi bác sĩ cho ở lại. Thì sau khi ở lại mới biết là biết vậy nãy đi về tốt hơn. Chuyện mà em sinh năm 1 như vậy là em quyết định là sinh luôn một lần rồi mình nuôi, hay là do có một cái sự cố gì đặc biệt? Thật sự bé đó là vỡ kế hoạch. Tại vì em có uống thuốc ngừa thai mà em vẫn có bé. Wow. Sau khi mà biết có bé rồi chắc là em cũng lo chứ? Dạ em lo, mỗi cái lần đi khám đều lo lắng. Thì bác sĩ thì lại không có nói thẳng ra, bác sĩ chỉ nói là mình theo dõi thôi chứ giờ biết sao giờ.
Rồi bây giờ nhà hai bé mà cách nhau coi như sát nhiếp như vậy luôn thì chắc là cái chuyện chăm các bé cũng khó khăn hả em? Cả nhà em thì giữ cháu giữ con chia theo ca. Sáng là bà nội sẽ cho ăn, rồi chơi với bé nào đi học thì đưa đi, rồi bà nội đưa về bà cố cho tới tối là bà cố và các bà cô giữ, bà cố và các bà cô giữ, bà cố và các bà cô giữ. Bà cố và các bà cô luôn. Bà cố và các bà cô. Dạ. Cũng khó. Dạ. Chiều 6 giờ các bà cô đưa về nhà thì đó là thời gian của em chăm cho tới sáng. Em thấy nhiều người á, người ta sinh đôi, sinh ba, sinh tư mà một mình người ta chăm được hết luôn, mà trong khi đó mình có một đứa, hai đứa phải kêu nguyên một dòng họ túc trực qua bà cố và các bà cô nha, các bà cô luôn chứ không phải là một bà cô nữa. Bé đầu á là mới có 6-7 tháng thôi là em đã bắt đầu cấn bầu đứa thứ hai rồi. Thì cái tâm trạng á, đặc biệt người ta nói là stress sau sinh nè, trầm cảm sau sinh nè, em có gặp không? Hai bé em đều gặp phải hết. Wow. Dạ. Nhiều người nói là đứa đầu như thế thì đứa hai chắc đỡ hơn, nhưng mà thật ra là bé thứ hai em bị nặng hơn. Mình nhìn thấy cái cảnh mà con bé đầu của mình á, nó đòi mẹ, như là nó ôm gối, nó đòi được về phòng ngủ với mẹ, mà mình thì đang có con nhỏ, mình muốn cho bé lớn ngủ yên thì tách ra. Đúng rồi. Nên là nhìn thấy cái cảnh mà nó đòi được về ngủ với mình á thì thấy thương quá chừng. dạ, phải mà không? bây giờ thì mình nghe thì mình thấy thương, nhưng mà lúc mà mình bị trầm cảm thì mình đối với mình cái điều đó nó khủng khiếp lắm. Mình nói mình bực bội quá, tại sao con không hiểu là cái chuyện là mẹ có bé mẹ phải ngủ riêng, đúng không? Dạ không, em không bực như vậy, mà em cảm thấy mình giống như là một người mẹ xấu xa vậy. Tại sao mình lại sanh con khi mà đứa con đầu của mình nó nhỏ như vậy, giống như mình là kẻ độc ác nhất trên đời, kẻ độc ác nhất trên đời. Có nghĩa là khi mà em nhìn cái ánh mắt của con mà khao khát được ngủ với mẹ, tự nhiên mình tự trách mình. Thì thật ra đối với cái trầm cảm sau sinh này chị chỉ bị bé đầu tiên thôi. Bé thứ hai là chị rút kinh nghiệm, chị dán tất cả những cái gì mà nó vui vẻ khắp nhà chị luôn. Chị dán câu là cố lên, ngày mai được đi du lịch rồi, cố lên con của mình mà, con giống như thiên thần vậy. Thật sự là chị dán hết luôn, chị dán từ tường nè, trên đầu giường nè, rồi trong phòng á là chị để nhạc mà cái tiếng nhạc mà tiếng nôi của con á, rồi nó chiếu mấy cái ngôi sao gì trên trần này nè, để cho con. Thật sự là chị coi đó, chị có cảm giác là chị rất là thoải mái và chị thích vậy đó. Ông xã ông nói để nguyên đêm rồi nó tưng tưng như sao ngủ, nó không được, không sao đó, kệ tôi đi, rồi cứ vậy đi. Là cứ như vậy mà mình cảm thấy là mình cũng bay bổng theo những cái điều đó, giống dán bùa, dán đúng xung rồi, quanh, dán tất cả bùa chống trầm cảm, bùa chống stress. Bây giờ ví dụ như Yến đã trải qua rồi, Yến mới biết được bà mẹ nào cũng rất là thương con. Ngay đứa đầu tiên như bé dâu đi, chị thương con lắm, thương lắm luôn á. Mà 2 giờ khuya tự nhiên ngồi dậy cho con bú mình vậy nè, xong nhìn xung quanh mẹ ngủ, chồng ngủ, ở trên lầu có người ngủ, cái tiếng ái đều đều, cái tự nhiên ngồi cho con bú mà khóc một cách tỉnh bơ luôn, khóc không biết tại sao. Sao em thấy có nhiều người giống như là vì một cái chuyện nhỏ thôi mà cũng stress được. Ai mà may mắn không có trải qua giai đoạn đó thì sẽ thấy là những cái người này sao mà kỳ vậy, chuyện này chút xíu mà đâu có gì đâu, nhưng mà ngay cái lúc mà cái cảm xúc nó đã tới rồi á thì em không ngăn lại được. Có nhiều người nói ủa sao kỳ vậy như thế này, nhưng mà em thật sự là họ không hiểu được cái cảm giác đó. Cái thời điểm đó thì mình rất là cọc cằn hay hỗn, nhiều khi bực một cái gì đó nhỏ thôi mình có thể hỗn. Thì lúc đó mẹ của em qua chơi thì mẹ ruột với mẹ chồng ngồi chụm lại thì mới nói là ngày xưa mình ở cữ đâu có sướng như tụi nó giờ đâu chị ha. Mình phải quấn chăn ha, mình đâu mở máy lạnh như nó giờ đâu chị ha. Với lại mình nuôi con cũng đâu đi tới đi lui nhiều như nó đâu chị ha. Em đã cùng một lúc nói là thôi bây giờ mẹ và má rời khỏi đây đi, và đừng bao giờ bước lên phòng con một lần nào nữa. Rồi đuổi cả mẹ luôn. Dạ cả mẹ không luôn. Thiệt á, nó bực bội, nó giống như ai xung quanh mình tới gần là gây phiền muộn cho mình không á. Ủa vậy hả? Sao em cứ mẹ nó nghe là phụ giùm miếng, mẹ phụ miếng, mẹ nó nghe là phụ giùm miếng, mẹ phụ miếng. Rồi xong ngay lúc đó thì mẹ em và mẹ chồng phản ứng như thế nào? Câu đó nó nặng chứ bộ. Dạ nặng. Thì mẹ chồng là bắt đầu nhìn nhau, rồi sau hai bà lẳng lặng bỏ đi thiệt. Dạ. Đó là bé thứ hai, cho nên là em nghĩ là ba mẹ cũng biết, rút kinh nghiệm rồi đó. Cho nên bây giờ em vẫn nghe em nói, trời, em nói mọi người là nhà ít cháu cũng muốn nó sanh lắm, mà mỗi lần nó sanh xong nó kỳ lắm. Tao sợ nó quá, mỗi lần nó để tao sợ thật sự. Rồi với chồng chị sao, chồng chị có được hả thoải mái với cái sự trầm cảm của chị không? Dạ thì chắc khó. xã em thì cũng có thói quen là thích đi tập thể dục, lúc yêu cho tới lúc cưới, tới bây giờ em vẫn nói là một thói quen tốt, không có gì hết. Nhưng mà cái lúc sau khi sinh thì em thấy có một điều khủng khiếp. Tại vì bỏ tôi đi tập thể dục. Tập thể dục có bổ ích gì đâu, ở nhà chăm con bổ ích hơn đúng không? Bỏ tôi đi tập thể dục đó, cái lý do là như vậy đó. Rồi xong rồi ông phản ứng sao với cái chuyện cấm đi tập thể dục? Nghỉ luôn ở nhà. Tại vì ông xã em chịu tìm hiểu, chị hiểu không, cho nên là thôi chịu hết mức luôn. Nhưng mà em thấy cái đó lành mạnh mà sao chị lại cấm?
Ủa, Thì lúc đó không nghĩ lành mặn. đúng rồi. Tại ông xã em bình thường là cũng ít đi đâu, cho nên mà tại vì em chỉ thích ảnh làm thôi, em không thích ai khác làm hết. Trời, chồng á là chồng Phải oxy no. Ảnh chăm con thì em vẫn thấy thoải mái hơn. Em nghĩ là nghe thì có vẻ như là nó kỳ quặc, nhưng mà cái lúc đó thực sự là mình nghĩ như vậy. Không muốn ông xã mình đi đâu hết. Tại vì tôi ở nhà với con thì anh cũng phải ở nhà với con chứ, sao lại có một cái niềm vui riêng như vậy được. Trong khi ta đi tập thể dục vậy thôi là niềm dạ, vui đúng riêng rồi. rồi tại đó. sao anh được mà tôi không được? Kiểu vậy. Lúc mà đang nặng nề nhất á thì mình có nghĩ tới một cái điều gì đó tiêu cực không? Dạ, hình như là ngày nào cũng nghĩ. Vậy hả? Tại vì em ở tầng trên cùng của nhà là tầng 3 đó, thì nhiều khi buồn quá hay là những cái lúc mà khủng hoảng nhất thì em nghĩ là thôi hay là bây giờ mình nhảy xuống dưới kia luôn đi, nhảy xuống dưới kia luôn đi. Trời, có vậy luôn á hả? Dạ có, mà ngày nào cũng nghĩ đó, Ngày nào cũng nghĩ ngày nào luôn. cũng nghĩ tới. Đây là một hồi chuông cảnh tỉnh dành cho những anh chồng có vợ mà đang xây nhà cao cửa rộng. Hãy cho vợ mình ở dưới tầng trệt, đừng bao giờ cho mốt men lên tầng 1, tầng 2 hay tầng 3. Coi như là đầu G mà làm tới ha. Không phải là lâu lâu mới nghĩ, không có, ngày nào cũng nghĩ, nhưng vấn đề là chưa thực hiện thôi. Không, em nghĩ chắc không dám đâu, nhưng mà cũng ngày nào cũng dòm thử. Trời, ngày nào cũng dòm Bây giờ thử có chơi rất là vậy đó. nhiều bài báo về cái việc mà người mẹ ôm con tự tử rồi. Ai cũng trách người mẹ là tại sao lại suy nghĩ vậy, tại sao lại giết con mình, nhưng mà không ai nghĩ cho người phụ nữ lúc đó trầm cảm nó kinh khủng quá hả? Có nghĩa là nó không tỉnh táo. Chị phải thật sự dùng một cái từ là mình không tỉnh táo và mình rất là mất bình thường. Rõ ràng là như vậy luôn á. Nói là tâm thần thì không phải là tâm thần, nhưng mà mình lúc đó là một cái người mà không có biết lý lẽ gì hết. Chỉ mình là đúng thôi. Thấy bây giờ chồng thường người ta hời hợt lắm. Người ta suy nghĩ phụ nữ cứ ỷ lúc mang bầu xong rồi muốn lên làm bà nội bà ngoại, người ta giả bộ lấy chuyện trầm cảm sinh ra hù dọa. Chị có nghĩ là chị nói về cái việc mà trầm cảm sinh vậy thì có nhiều người sẽ tận dụng cái lúc mà mình mới đẻ xong giả bộ đang trầm cảm sinh để đòi hỏi này kia không? Cái chuyện mà mình giả trầm cảm á, nó khó lắm. Thường á là em hay nghe bác sĩ nói là những nguyên nhân mà khiến phụ nữ trầm cảm sau khi sinh nó sẽ là suy nhược cơ thể sau khi sinh, áp lực sanh con trai con gái, kinh tế thiếu hụt, không chuẩn bị sẵn sàng. Nhưng mà theo em á, theo quan điểm của riêng em á, thì nó chỉ đúng ở cái thứ nhất là cơ thể suy nhược thôi. Còn những cái tiếp theo nó chỉ là những cái hậu quả dẫn tới là mình có lành hay là mình sẽ tệ hơn. Chứ còn mà trầm cảm sau khi sinh là hiển nhiên sanh xong là nó sẽ bị thôi. Và cho dù có áp lực hay là không áp lực gì nó cũng vẫn bị thôi. Ví dụ nhà có tiền nhiều hay là có nhiều người phụ bị là vẫn bị. Thì rất là may mắn cho Thanh hoặc là nhiều bạn khác là không bị. Có thể là bị nhưng rất là nhẹ, như hơi bực mình tí thôi. Và mức độ nặng hơn là mình không có cảm giác mình hạnh phúc khi mình có con. Giống như là đứa bé trước mặt là không phải con của mình không có một cái sự yêu thương, đến nhất là hời hợt với cả đứa con của mình sinh ra luôn á, là một cái mức độ trầm cảm sau sinh khá là nặng. Có nhiều người trầm cảm sau sinh á, không bực bội, không có cái gì hết á, không nói năng gì hết mà cứ im ỉm như vậy. Mà những cái lúc đó thì tâm trạng bùng phát lại càng cực kỳ nguy hiểm hơn nữa. Trong cái giai đoạn mà trầm cảm sau sinh, chuyện gần gũi vợ chồng á, nó như thế nào? Dạ, thật ra thì em cũng vẫn nghĩ là mình nên kiêng tầm cỡ 3 tháng 10 ngày. Giống như ngày xưa. 3 tháng 10 ngày. Tại sao là 3 tháng 10 ngày? Em còn 10 ngày hả? Không, em hơn rồi. Em gần 4 tháng rồi. Và chị lúc đó chị vẫn kiêng. Đúng rồi. Không đụng chạm gì hết. Đúng. Trời, giống hai vợ chồng em không ai đụng má hết trơn. Mỗi người là một cái gối, một cái mền, nó nằm cách ra ngủ. Bye bye, ngủ nha, xong ve cái rồi xong ngủ. Trời ơi, có cái bàn ve cái nữa hả? Ve cái nữa hơn, chút vụ ngon, chút vụ ngon, ve cái coi, yeah, xong hai đứa quay qua hai bên ngủ. Nhưng mà cái lúc đó là cái cảm xúc của mình, thì chị cũng là phụ nữ cho nên mình cũng hiểu là mình chăm con mệt mỏi của mình cũng không có một cái nhu cầu đó. Nhưng mà đối với ảnh thì em nghĩ sao? Ảnh cũng phải có nhu cầu chứ. Giống như nhiều khi em tưởng đâu đây là một người bạn gái thân của mình. Hai chị em ở chung nhà. Một người bạn gái thân của mình. Hai chị em ở chung nhà. Chồng em nó ẻo lả lắm chị, nó khi nó đòi hỏi em lắm. Rồi. Tại vì mỗi lần hồi trước lúc mà trước khi có bầu mà mỗi lần đòi hỏi là em chửi nó một tăng, mà nó phải năn nỉ em, nó phải năn nỉ, nó van xin, nó cầu xin em để cho nó được. Xã em thì không phải là đòi hỏi hay là nhịn luôn, mà kiểu như là chờ tới khi nào vợ mình sẵn sàng. Khi nào mà sẵn sàng thì ra hiệu sẵn sàng rồi. Phải có cái ra hiệu nha. Đúng nhưng rồi. mà em có bao giờ em hỏi anh là anh có thấy khó chịu về cái chuyện này không, về cái chuyện mà em có con liên tục rồi gặp nhiều vấn đề rồi mình phải kiêng cữ này nọ 3 tháng 10 ngày? Lúc đầu em không kiêng chị, vẫn bình thường, 9 tháng bình thường. Em chỉ kiêng sau khi em sinh thôi. Còn chồng em nhìn bụng bò em sợ, nhìn cái ghê ghê, không dám làm luôn trời.
Nãy giờ thì Thảo thấy là Yến rất là hạnh phúc khi mà có một người chồng khá là hoàn hảo, đúng không? Thông cảm, hiểu cho vợ, vợ, yêu thương các con. Như vậy ảnh có cái tật xấu gì không? Ảnh có cái điều gì mà Yến muốn cải thiện ở ảnh không? Thì ông xã em là không phải hoàn hảo, nhưng mà vợ chồng em tôn trọng lẫn nhau. Em có một cái cách nói ra luôn là em hay dùng từ thay thế. Tức là đôi khi đi làm về rất là mệt, muốn kể lể là hôm nay em gặp cái chuyện như vậy đó, nhưng mà thay vì nói vậy thì em nói hôm nay em nhớ anh nhiều, mặc dù là không có nhớ nha, nhưng mà vẫn nói câu vậy. Dùng từ thay thế, từ dùng mệt từ thay thế, từ nhớ. đúng rồi. Em nhớ anh nhiều. Thì thật ra nói câu đó thì bắt đầu ông xã ông sẽ dịu dàng với mình, nó tự nhiên là mình cảm thấy như là thôi cái chuyện này không cần phải kể nữa. Cái đó là cái cách mà em sử dụng cho tới ngày hôm nay. Cách này hay quá. Thanh có hay áp dụng không? Em đi làm về em nói sao? Em nhớ mỗi nhiều người, không? mỗi người có một cách giữ chồng riêng. Thì rồi cách của em là theo một cái cách giống như em là bà nội. em là bà nội của anh. Em là bất cần, chồng em mà nói gì nín. Kiểu như ở nhà em muốn đùa giỡn với hai người bạn vậy đó, xong rồi em cũng kiểu như hơi bất cần chồng em, tại em nghe nói cái gì mình càng bất cần người ta sẽ càng cần mình lại. Nhưng mà hôm nay em nghe chị Yến nói thì em nghĩ ví dụ như giờ em về mà em nói chồng ơi em nhớ chồng lắm, là chồng quay qua muốn xin tiền phải không, muốn xin tiền phải không, hay là muốn gì đó phải không? Không, quay qua thôi bà hôm nay bà bệnh hả? Em đã đóng giá quá lâu rồi chị. Hôm nay em nghe chị nói là một cái điều quá muộn màng, em đã mất gần chồng em quá lâu rồi, xong chồng em sống trong một cái sự gọi là chịu đựng á. Xong nhiều khi em thấy nó kiểu như là có vẻ bùng phát, như sắp điên lên, tới nơi hey giỡn thôi quê đi nào, giỡn thôi quê đi nào vậy. Ôi dễ thương. Giỡn thôi quê đi nào. Cô bạn đi làm gì, cô bạn dữ giờ cô bạn. Kêu chồng bằng cô bạn, bởi vậy cô bạn đâu có dám lên cơm. Đối với nhà chị thì là ổng rất là nóng tính, áp lực công việc cũng nhiều. Chị cũng có cái chuyện khó của chị, nhưng mà có nguyên tắc là sáng ngủ dậy, trước khi đi làm, trước khi rời khỏi nhà, trước khi chim bay hỏi tổ là ôm nhau một cái, chiều về hai đứa gặp nhau cười cái ôm nhau cái phát rồi buông ra đi ăn cơm, đi nấu nướng, đi làm. Thật ra cái ôm đó nó rất là dễ thay cho một cái lời xin lỗi. Nếu mà ổng thật sự có lỗi đó nha, thì cái vòng tay của ổng sẽ siết mình vô một cái, còn mình ôm rất hời hợt. Như là nhiều khi không có đụng cái tay ôm vậy nè, ôm sự lơi đó, cái ổng là ổng siết mình vậy, cái là rồi mình hiểu rồi đó. Mình có cảm giác là mình cũng được xoa dịu. Em á thì trước khi em mang bầu thì em có tham gia những cái nhóm như tâm sự bầu bí, hay là những cái group dành cho những bà mẹ bỉm sữa. Em nghe trời, em nghe than thở quá trời từ trên xuống, em bị châm cắm sau sinh các chị ơi, em bị châm cắm sau sinh với Như Lâm sao các chị ơi, quá trời luôn. Xong cái em suy nghĩ trời ơi, không được, mình không được như vậy, mình không được, mình phải giữ một tinh thần thép, mình phải giữ một tinh thần thép. Xong em đọc một cái bài viết người ta kêu là những người mà sau khi sinh mà không bị trầm cảm sau sinh thì chỉ có hai trường hợp: một là tinh thần thép, hai là nhà chồng quá là tốt nên mới không bao giờ bị trầm cảm sau sinh. Sau khi mà em đẻ con xong nha, bắt đầu em suy nghĩ mình phải làm đẹp ha, bên em mình phải tắm cái gì, mình phải chét cái gì lên mặt, mình đắp cái gì, rồi xong rồi mình làm cái gì. Trời, lúc đó em nói chuyện với mẹ em rất nhiều, nói với con của em, nói với con của bạn em, tới chơi ai tới chơi em cũng nói chuyện vui vẻ hoạt bát này kia. Từ từ mình cũng cảm thấy là mình cũng may mắn khi mà có mẹ chồng tốt, có chồng tốt, cũng không có bị trầm cảm cái gì hết trơn á. Cho nên là em trải qua cái giai đoạn là cách nhẹ hiều luôn, chị nhẹ như một cái cọng lông bye bye vậy đó. Có một cái câu thần chú khi mà trầm cảm sau sinh, Thanh đã từng làm là sao? Hôm nay mình phải làm đẹp, hôm nay mình bôi cái gì, mình phải trét cái gì, câu thần chú mình đó. làm sao cho mình đẹp. Trời ơi, con mình kia, con mình đẹp quá, con ngủ không? đi làm đẹp ha, nứt bụng rồi xong đắp mặt nạ xong trời tắm tẩy ủ lên cho mà da trắng trời mịn, bụng không rạn, trời đất ơi, bụng đẹp lại trời đẹp nha, trời mình đẹp mình đẹp đó. Cho nên là trời, mấy chị mình đang mà không bị trầm cảm, lúc đó đang suy nghĩ về những chuyện tiêu cực, hãy nghĩ về mình, kệ nó, ổ chồng mình đi đâu kệ nó, miễn sao mình đẹp nó tự về. Đúng rồi, em cứ nghĩ vậy đó chị. Thật ra chị nghĩ đây là một cái lời khuyên khá là tích cực đối với tất cả mọi người. Đừng có bao giờ nghĩ rằng là mình đang xấu xí, mình đang xồ xề, và để làm sao cho mình xinh đẹp thì mình hãy tự chăm sóc bản thân mình. Em cũng nghĩ vậy, trước hết là mình phải trân trọng bản thân mình thì mình mới có quyền đòi hỏi người khác thương yêu. Và chính các bạn sẽ là người giúp cho các bạn vượt qua được những cái cơn trầm cảm, để chúng ta cảm nhận cái niềm hạnh phúc khi mà có một thiên thần nhỏ. Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Và thưa quý vị, chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta sẽ được phát sóng định kỳ vào lúc 15 giờ 20 phút chiều thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Hoặc là các bạn có thể xem lại ở kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Lớp TV nhé. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau.
Bé đầu tiên là giống như là sản phẩm mẫu, đạt chỉ tiêu chất lượng thì sẽ đưa ra sản xuất hàng loạt. Bé thứ ba bị dị ứng sữa, sữa bình hay là sữa mẹ thì đều dị ứng luôn. Anh có đem con lên phòng nhưng mà anh có ngủ, còn con ngủ không anh không biết. Bầu liên tục như vậy thì cái nguồn sữa mẹ của chị có bị ảnh hưởng không? Dạ ba của bé bú cũng không hết nữa chị. Trời ơi. Chat với mẹ bỉm sữa tập 4 sẽ được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy, ngày 13 tháng 10 trên kênh HTV7.